Tôi xuyên vào một game kinh dị thì phát hiện ra trùng cối lại là thằng bạn trai cũ lăng nhăng mất tích 2 năm rưỡi của tôi. Khi mọi người sợ hãi nhắm chặt mắt, tôi lao tới bóp một cái tát. Đồ trai đều, mặc đồ vào suýt nữa tao không nhận ra mày. Hồi trước, mày chấp lệ đính hôn của tôi với nó. Ánh trăng rằm của nó gọi điện bảo bị ung thư. Ai ngờ thằng đó nhất quyết bỏ đi theo cô ta. Thế là tôi quăng luôn nhẫn, đá bay nó không thương tiếc. Từ đó nó bật vô âm tín. Rồi một ngày, tôi bất ngờ xuyên vào game kinh dị. Chưa kịp hét lên, một giọng máy lạnh lùng vang lên. Chào mừng người chơi Liễu Như Yên đến với game kinh dị vô hạn. Đã khớp thành công cho bạn phó bản Công viên Cung Cun. Ở nơi tôi không thấy, vô số bình luận màu mè bay qua. Trời ơi, cái tên gì mà nhạy cảm thế này. Phó bản các VC trước giờ toàn kiểu nhà trẻ ma đêm hay tàu điện vô hạn gì đó thôi mà. Ông trên chưa hiểu rồi. Chẳng nghe câu cổ ngữ lưu truyền sao? Chung bản này mặc quần yếm, nhìn cute lắm, nhớ nhé. Chung bản này có điên hay không thì chưa biết, nhưng đẹp trai thì có thật. Chỉ là phó bản khó quá, chưa kịp ngắm kỹ, người chơi đã toi hết rồi. Vừa chặn đất, tôi nghe một giọng nam khàn khàn khinh khỉnh. Trời, phó bản cấp PC mà lại có newbie hả? Tôi trấn tĩnh lại. Phó bản là gì cũng không biết, đúng là newbie thật luôn. Thế thì hôm nay cậu may mắn lắm, được sinh ra bởi một gã đeo kính ông cô nàng xinh đẹp bên cạnh. Hai người họ nhìn tôi với ánh mắt hả hê. Chẳng bao lâu, xung quanh xuất hiện thêm người. Khi đủ khoảng 50 người, một cánh cổng sắt xỉ xét hiện ra trước mặt. Giọng máy lại vang lên. Phó bản công viên Cung Cun chính thức mở. Điều kiện đã đạt. Điều kiện qua cửa. Hoàn thành 3 vòng trò chơi. Phó bản chính thức bắt đầu. Tôi theo đám đông tiến vào cổng công viên. Thành thật mà nói, bên trong công viên chẳng khác gì công viên bình thường ngoài đời. Các trò chơi cũng giống y ngoài thực tế, nhưng chẳng ai dám manh động. Mọi người tự giác đi thành nhóm, cẩn thận nhìn quanh. Đột nhiên, còi báo động vang lên. Hãy chọn trò chơi trong vòng 30 giây. Đếm ngược bắt đầu. 30, 29. Đám đông bắt đầu hoảng loạn chửi bới, tỏa ra chạy từ phía. Tôi cũng lao thẳng tới trò gần nhất. Nhà ta dâu đến thấy 3 người kia cũng xếp hàng ở đây. 30 giây đếm ngược kết thúc. Trước mỗi trò chơi bỗng xuất hiện một người. Họ tự xưng là người phụ trách trò chơi. Tôi tận mắt thấy một người phụ trách nói: Ôi, xin lỗi nha, trò của tôi quá đông người rồi. Hai bạn cuối đội hẹn lần sau nhé. Ngay giây sau, hai người cuối đội tan tành luôn. Công viên lại chìm vào tĩnh lặng. Chào mừng đến nhà ta dâu. Tôi là người phụ trách trò này, tên Zoe. Giờ ai muốn vào rút bài đầu tiên nào? Gã khàn khàn nhìn Zoe xinh đẹp, nuốt nước bọt cái ức. Chắc thật đấy. Rồi hào hứng xoa tay. Chẳng nói chẳng rằng theo Zoe vào trong. Sau đó gã không bao giờ ra nữa. Một vũng máu đỏ từ khe cửa chảy ra. Zoe mở cửa, lại mỉm cười lần nữa. Giờ ai muốn tiếp tục vào rút bài nào? Bình luận sôi động hẳn lên. Thích nhà ta giàu nhất luôn. Nhưng mở hộp mù, kích thích ghê. Tôi thì cay cả mắt. Gã đó rút trùng kiếm 8. Bị đâm thành nhím luôn rồi. Zoe hỏi xong, chẳng ai lên tiếng. Hắn bực bội nhìn cả đội. Ánh mắt vừa chạm tới gã đeo kính thì gã đẩy tôi một cái. Em gái, đi trước đi. Con gái tụi em chẳng phải thích mấy trò bói toán này sao? Thế là Zoe nhìn sang tôi, cười, vào đi nào. Vào thì 8 phần tôi, không vào thì chắc chắn chết. Tôi hít sâu một hơi, âm thầm ghi nhớ mối thù với gã kính. Rồi theo Zoe vào phòng. Hắn dẫn tôi ngồi đối diện bàn tròn, đặt ra 3 lá bài, nhắm mắt, cảm nhận linh hồn ta dâu dẫn lối. Chọn số phận hôm nay của bạn. Tôi làm theo, rút một lá. Lật lên, Zoe nhìn lá bài, nở nụ cười nham hiểm. Lá người yêu đến hôm nay bạn may mắn ghê.
Bình luận điên cuồng spam màn hình. Trời ơi, là người yêu. Bọn họ tiêu rồi. Ai cũng biết newbie chơi bản AC chắc chết. Nhưng mới trò đầu tiên thôi mà. Xui thế này thì chịu luôn. Zoe lẩm bẩm vài câu thần chú. Mắt tôi hoa lên. Cảm giác cả căn phòng xoay tròn, lộn nhào. 3 phút không thoát khỏi thế giới trong lá bài. Thì cảm ơn nhé, tôi cảm thấy mình sắp biến thành nhân vật trong bài. Nhưng ngay lúc đó, mây đen che mất nắng gắt. Tôi thấy ai đó đến gần. Mở mắt ra, thấy một kẻ quấn đầy băng vải. Hắn để lộ đôi mắt quen thuộc nhìn tôi. Tim tôi đập thình thịch như chồng đánh. Zoe lắp bắp, sếp lớn. Sao ngài lại xuất hiện ở đây? Mời ngài ngồi. Bình luận loạn hết cả lên. Chúng xuất hiện rồi. Chuyển kênh sang nhà ta dâu nhanh đi. Các chị em ơi, xác ướp nghìn năm. Đúng là con xác ướp nghìn năm thật. Sao nó lại lộ diện sớm thế này? Ai nhớ lá bài cô Nubi giúp không? Hình như tôi phát hiện bí mật kinh khủng rồi. Trong lúc mơ màng, tôi nhớ lại. Hồi đó, trên vòng quay khổng lồ, tụi tôi hôn nhau định tình. Nó học theo mấy câu xến xẩm trên tivi. Đùa rằng sẽ bao cả công viên cho tôi. Tôi bảo, được thôi, vậy gọi nó là công viên cung côn. Tỉnh mộng, tôi nhớ ra mình đang ở phó bản cấp PC. Công viên cung côn. Mở mắt, tôi đã trở lại căn phòng. Tỉnh táo lại, tôi vô thức, nhìn về phía chùm. Dù chỉ thấy mỗi đôi mắt, tôi chắc chắn không nhận nhầm. Đó là đôi mắt của thằng bạn trai điều mà tôi đập hàng ngàn lần trong mơ. Chùm lạnh lùng giải thích. Game bị lỗi, nên tao mới xuất hiện ở đây. Zoe vội hùa theo. Đúng. Tôi sẽ dùng đầu con nhỏ xui xẻo này để tế lỗi luôn. Không cần tụi bay chơi tiếp. Rút lại là được. Vâng. Thấy Trung quay lưng định đi lạnh lùng. Tôi không nhịn được gọi với theo. Bạn trai. Nó dừng lại, nhưng không quay đầu nhìn tôi, mà ra lệnh cho Zoe. Zoe đáp. Cái sở thích cá Cyberlay của sếp bao giờ mới bỏ vậy? Cả đống phụ trách khác đã phàn nàn rồi. Bảo sếp làm tốn thời gian quá. Người chơi chẳng còn lúc nào chơi trò của họ. Zoe gào lên tức tối. Ai dám tao? Sếp không nói thì tao tự bói ra. Bảo tao tốn thời gian. Thế tao hỏi nhé. Sao không nói ma sói diệt làng 5 bán 3 thằng tốn thời gian? Cũng tốn chứ bộ. Sao không nói bọn bút tiền địa tiên cứ đợi giờ mới mở trò? Cũng tốn thời gian y chang. Có cái máy móc nào chạy nhanh thế này trong công viên đâu. Nhớ kỹ nguyên lý tao đưa ra nha. Chùm mặt mệt mỏi ngắt lời hắn. Tóm lại làm nhanh lên. Rõ rồi. Zoe tủi thân tiện chùm đi. Tôi thấy Zoe lại lẩm bẩm bói toán gì đó, rồi hoảng hốt nhìn tôi chằm chằm. Này, đừng nhìn tôi kiểu đó chứ. Tôi nói bạn nghe. Quy trình vẫn phải tiếp tục nhé. Tôi đành nghe theo chỉ dẫn của hắn. Rút lại một lá bài mới. Là lá tiền xu 1. Zoe tiếc rẻ móc từ túi ra 1 đồng vàng đưa tôi. Xong rồi, bạn qua cửa nhé. Đi nhanh nào. Bình luận lặng thinh luôn. Cái gì đang xảy ra vậy trời? Tôi nhớ lần trước có người rút tiền xu 1. Zoe biến ra 1 đồng xu khổng lồ, rượt theo người chơi suốt. Đợi người ta kiệt sức rồi mới nghiền nát luôn. Sao kỳ vậy? Chính phần 10 là có gì đó không ổn. Bản này tôi quyết bám theo góc nhìn của cô nàng rồi. Tôi bước ra từ lối thoát. Trong công viên giờ lác đác, vài người đã qua trò đầu tiên. Chẳng bao lâu, giọng máy lại vang lên. Vòng 1 đã kết thúc. Số người sống sót hiện tại 32 người. Hãy chọn trò chơi vòng 2 trong vòng 30 giây. Đếm ngược bắt đầu. 30, 29. Ngay lúc giọng máy vừa cất lên, tôi chọn ngay thế giới băng tuyết. Thế giới băng tuyết có tổng cộng 7 người xếp hàng, không cần lần lượt vào như nhà ta dâu. Vừa bước vào cổng, tôi đã rùng mình một cái. Nhìn quanh chỉ thấy một vùng băng nguyên. Gió lạnh rít từng cơn, tuyết bay mù mịt. Chào mừng đến thế giới băng tuyết. Tôi là người phụ trách ở đây.
Tuyết nữ, hãy tìm chỗ trốn cho kỹ nhé. Một lúc sau tôi sẽ đi tìm mọi người. Tuyết nữ không xuất hiện, chỉ truyền đến một câu nói. Không nói một lúc là bao lâu. Cũng chẳng bảo tìm được thì sao. Đối diện vùng băng tuyết này, mọi người nhìn nhau ngơ ngác. Chẳng ai biết một lúc của tuyết nữ là phút sau hay giây sau nữa. Giây tiếp theo, mọi người im lặng tản ra. Giữa vùng băng tuyết mênh mông, tìm chỗ nào đó để trốn. Tôi đi một vòng, cuối cùng chọn chỗ tuyết dày. Dùng tay bới một đống tuyết, rồi chui vào trốn. Trời đất yên ắng hẳn. Chẳng biết bao lâu đã trôi qua, vẫn không nghe tiếng tuyết nữ bắt ai. Người tôi lạnh đến tê cứng. Xích nữa thì đông chết luôn. Cuối cùng tôi không chịu nổi, nhẹ nhàng cử động đầu, cố thở một chút. Lớp tuyết mỏng trên mặt rơi xuống. Rồi tôi thấy tuyết nữ đang cúi sát ngay trên tôi. Mặt đối mặt luôn. Tìm được bạn rồi. Ngay sau đó, cô ta hôn lên môi tôi.